Tháng 8 năm 2026, bản đồ thế giới bất ngờ xuất hiện một cái tên nghe vừa lạ vừa mới, Cộng hòa Nauru. Nhiều người tưởng rằng giữa Thái Bình Dương vừa mọc lên một quốc gia mới. Có thể một vùng lãnh thổ nào đó vừa tuyên bố độc lập, hoặc Liên Hợp Quốc vừa kết nạp thêm thành viên của mình. Nhưng thực tế không phải là như vậy. Không có hòn đảo nào mới nổi giữa đại dương, không có đường biên giới nào được vẽ lại và không có cuộc chiến giành độc lập nào vừa kết thúc. Cộng hòa Nauru vẫn là quốc gia mà thế giới đã từng biết đến, và trước đây chúng ta gọi họ là Nauru. Đất nước không mới, người dân không mới, lãnh thổ cũng không mới. Thứ mới chỉ là cái tên ở trên bản đồ quốc tế. Vì thế có thể gọi là Nauru là quốc gia mới nhất trên bản đồ thế giới, nhưng phải hiểu cho chính xác. Đây không phải là quốc gia mới thành lập, mà là quốc gia vừa thay đổi tên gọi chính thức mới nhất của mình. Cụ thể, từ ngày 26 tháng 6 năm 2026, Liên Hợp Quốc ghi nhận tên chính thức của nước này đổi từ Cộng hòa Nauru thành Cộng hòa Nauru. Đến cuối tháng 7 và đầu tháng 8, thông tin được công bố rộng rãi ra thế giới. Trước đó, Quốc hội nước này đã thông qua sửa đổi hiến pháp liên quan đến quốc hiệu từ tháng 5. Nghe qua, người ta dễ nghĩ Nauru là một cái tên vừa được nước này nghĩ ra, nhưng thực tế hoàn toàn ngược lại. Nauru mới chính là tên truyền thống của hòn đảo trong ngôn ngữ bản địa. Còn tên gọi Nauru được sử dụng rộng rãi trong thời kỳ thuộc địa vì người châu Âu gặp khó khăn khi phát âm và ghi chép tên Nauru. Nói nôm na, người nước ngoài thấy tên địa phương khó đọc nên đã uốn nó thành một phiên bản thuận miệng hơn. Cách gọi ấy tồn tại lâu đến mức cả thế giới quen với tên gọi Nauru, trong khi chính người dân trên đảo vẫn sử dụng Nauru trong đời sống cộng đồng. Tên này cũng xuất hiện trên quốc huy của đất nước từ lâu. Bởi vậy, Nauru không phải một cái tên được sáng chế vào năm 2026. Nó giống như một người đã sống hàng chục năm bằng biệt danh do người khác đặt, rồi một ngày quyết định đứng lên và nói: tên thật của tôi là như thế này, từ nay xin hãy gọi cho đúng tên của tôi. Ngoài ra cũng có một số thứ thay đổi, ví dụ mã quốc gia dự kiến chuyển từ NRU sang NRO. Trong tiếng Anh, người dân đất nước này sẽ không còn được gọi là người Nauruan, mà người dân nước này sẽ được chuyển thành De Nauru. Máy bay, tàu thuyền, giấy tờ, cơ quan ngoại giao và dữ liệu quốc tế cũng sẽ dần được điều chỉnh theo tên mới. Giờ hãy đến với những điều thú vị về đất nước Nauru. Cộng hòa Nauru nằm giữa Thái Bình Dương. Đây là một đảo san hô nhô cao. Họ nằm cách được xích đạo chỉ khoảng 42 km. Một trong những người hàng xóm trên biển của họ là Australia. Toàn bộ đất nước chỉ rộng khoảng 21 km vuông. Diện tích ấy nhỏ hơn nhiều xã ở Việt Nam. Nếu đặt Nauru giữa một đô thị lớn, toàn bộ quốc gia có thể nằm gói gọn trong một khu vực không quá rộng. Nauru thường được xếp là quốc gia nhỏ thứ 3 trên thế giới về diện tích, chỉ lớn hơn Vatican và Monaco. Dân số của nước này cũng chỉ khoảng 12.000 người, thuộc vào nhóm ít nhất ở trên hành tinh. Tức là cũng chỉ tương ứng với một khu đô thị ở Việt Nam mà thôi. Hòn đảo này nhìn giống một củ khoai hoặc là một quả trứng hơi méo. Một con đường chạy vòng quanh bờ biển dài vài chục cây số, đi ô tô không lâu là có thể vòng gần như là hết đất nước. Nauru cũng không có một thủ đô chính thức được quy định rõ ràng như là Hà Nội của chúng ta. Khu vực Zaren là nơi đặt trụ sở quốc hội, cơ quan chính phủ và nhiều công trình quan trọng nên thường được xem là trung tâm hành chính trên thực tế. Sân bay quốc tế thì nằm ngay sát bờ biển, đường băng thì thậm chí còn cắt ngang qua khu dân cư và chiếm một phần đáng kể diện tích ven đảo. Ở một đất nước chỉ rộng 21 km vuông, mỗi con đường, mỗi khu nhà hay sân bay đều là một món đồ nội thất lớn đặt trong căn phòng rất nhỏ. Và chỉ cần nhìn vào quốc kỳ Nauru, người ta gần như đã hiểu được vị trí của quốc gia này. Nền cờ xanh đậm tượng trưng cho Thái Bình Dương mênh mông, đường màu vàng chạy ngang ở giữa tượng trưng cho đường xích đạo. Ngôi sao màu trắng nằm ở phía dưới đường vàng cho thấy hòn đảo nằm ở phía nam của xích đạo. Ngôi sao có 12 cánh, đại diện cho 12 bộ tộc truyền thống của người Nauru. Đây có lẽ là một trong những lá cờ thể hiện vị trí địa lý trực tiếp nhất ở trên thế giới. Hãy tưởng tượng cả Thái Bình Dương là một tấm bản đồ màu xanh khổng lồ, vàng xích đạo, còn Nauru chỉ là một chấm trắng nhỏ ngay ở bên dưới. Nhỏ đến mức nhiều bản đồ thế giới người ta phải dùng một chấm hoặc một vòng tròn phóng to mới nhìn thấy. Nhưng dù bé, hòn đảo này từng giàu đến mức khiến nhiều quốc gia phải ao ước. Về lịch sử của Nauru, trong hàng nghìn năm, người bản địa đã sống trên hòn đảo nhỏ giữa Thái Bình Dương này bằng nghề đánh cá, trồng trọt và đi biển. Cuối thế kỷ 18, thuyền trưởng người Anh John Fern nhìn thấy đảo và gọi đây là hòn đảo dễ chịu bởi vì cảnh quan xanh mát, bãi biển đẹp và không khí rất là yên bình. Nhưng rồi hòn đảo nhỏ bé này không dễ chịu một chút nào. Họ lần lượt bị rơi vào tay nhiều cường quốc. Cuối thế kỷ 19, đảo này bị Đức kiểm soát. Sau Thế chiến thứ nhất, Úc, Anh và New Zealand cùng quản lý. Trong đó Úc giữ vai trò chính. Đến Thế chiến thứ hai, Nhật lại chiếm đóng.
và mãi đến ngày 31 tháng 1 năm 1968, Nauru mới chính thức giành được độc lập. Điều khiến các nước lớn đặc biệt chú ý đến hòn đảo này không chỉ là vị trí nằm ở giữa Thái Bình Dương, mà còn là kho phốt phat cực lớn nằm dưới lòng đất. Đây là nguyên liệu quan trọng để sản xuất phân bón. Nguồn tài nguyên này được phát hiện vào khoảng năm 1900 và bắt đầu được xuất khẩu vào năm 1907. Nó bắt nguồn từ việc chim ngày xưa di cư thì dừng lại ở trên đảo nhiều, và chim nó giải quyết cái nỗi buồn của mình. Nó ị rất nhiều ở trên hòn đảo này và theo thời gian hình thành lượng phốt phat khổng lồ. Sau khi độc lập, người Nauru giành quyền kiểm soát ngành khai thác. Tiền bán chảy vào ngân sách nhanh đến mức thập niên 1970. Đây từng nằm trong nhóm quốc gia có thu nhập bình quân đầu người cao nhất thế giới. Thời kỳ ấy, dân số Nauru chỉ có vài nghìn người, nhưng nguồn thu tài nguyên khổng lồ nên chia đều ra thì ai cũng có một con số thu nhập rất cao. Nhà nước mới cung cấp nhiều dịch vụ miễn phí, trợ cấp rất là mạnh cho người dân, gần như không đánh thuế thu nhập và đầu tư vào hàng loạt bất động sản ở nước ngoài. Quốc gia nhỏ bé này thậm chí còn xây dựng hãng hàng không riêng, mở các đường bay đến nhiều thành phố ở trong khu vực. Nauru khi đó giống như một gia đình rất ít người, nhưng bất ngờ phát hiện dưới sân nhà có một kho vàng. Vấn đề là phốt phat không thể tự mọc lại, còn tiền bạc thì không phải lúc nào cũng được sử dụng hiệu quả. Để lấy cái phốt phat này, người ta đã bóc và đào sâu khu vực ở trung tâm đảo, để lại những cột đá vôi nhọn hoắt cùng cảnh quan khô cằn và lởm chởm. Khoảng 80% diện tích đảo bị ảnh hưởng nặng nề, khiến việc trồng trọt và xây dựng trở nên khó khăn. Nguồn phốt phat chất lượng cao dần cạn kiệt, kinh tế nước này mới lao dốc và rơi vào khủng hoảng những năm 1990. Từ một trong những nước giàu nhất thế giới tính theo bình quân đầu người, quốc đảo này phải sống dựa vào viện trợ, nghề cá và các thỏa thuận với nước ngoài. Đây là một câu chuyện điển hình mà chúng ta vẫn gọi là lời nguyền tài nguyên. Có những nước giàu lên nhờ khoáng sản nhưng cuối cùng thì lại đào hỏng chính phần lớn lãnh thổ của mình. Tất nhiên là cái việc đổi tên từ Nauru thành Nauru không thể làm phốt phat quay trở lại. Nó cũng không khiến diện tích đất tăng lên, nó cũng không thể tự động ngăn nước biển dâng hay giải quyết những khó khăn về y tế, thực phẩm và kinh tế. Nhưng không phải vì vậy mà việc đổi tên trở nên vô nghĩa. Tên của một quốc gia không chỉ là vài chữ được in trên hộ chiếu. Đó là cách một dân tộc tự gọi mình, là thứ xuất hiện ở trong hiến pháp, trong bài phát biểu ngoại giao, sách giáo khoa, quốc huy, máy bay, tàu biển trên bản đồ thế giới. Trong thời kỳ thuộc địa, nhiều vùng đất bị người nước ngoài đổi tên vì tên bản địa khó đọc, khó viết hoặc không phù hợp với ngôn ngữ của người cai trị. Những cách gọi mới dần trở thành tên quốc tế, còn tên gốc bị đẩy vào đời sống gia đình hoặc cộng đồng nhỏ. Khi một quốc gia khôi phục tên bản địa, họ đang gửi đi một thông điệp rất rõ ràng như thế này: chúng tôi có quyền tự quyết định mình là ai và muốn thế giới gọi mình như thế nào. Điều thú vị, Nauru không phải là trường hợp duy nhất. Trên thế giới đã có nhiều quốc gia thay đổi tên gọi để khẳng định bản sắc, thoát khỏi dấu vết thuộc địa hoặc là thống nhất cách phát âm. Ví dụ năm 2018, có một nước tên là Swaziland đổi thành Eswatini. Tên mới này có nghĩa gần với là vùng đất của người Swazi trong ngôn ngữ bản địa. Hay năm 2022, Thổ Nhĩ Kỳ đã đề nghị Liên Hợp Quốc sử dụng tên Turkey theo cái tiếng của họ thay cho từ Turkey ở trong tiếng Anh. Sri Lanka đã đổi tên từ Ceylon thành Sri Lanka. Burma, tức là Miến Điện, đổi tên thành Myanmar. Upper Volta đổi thành Burkina Faso. Zaire quay lại với tên là Cộng hòa Dân chủ Congo, nước này dự World Cup nên rất là nổi tiếng. Mỗi trường hợp có hoàn cảnh chính trị và lịch sử khác nhau, nhưng điểm chung là tên gọi chưa bao giờ chỉ là chuyện phát âm. Tên gọi liên quan đến quyền lực. Người có quyền đặt tên thường cũng là người có quyền kể câu chuyện về vùng đất ấy. Nauru đang giành lại quyền kể câu chuyện của chính mình. Như vậy, nếu chỉ nhìn vào danh sách quốc gia năm 2026, Nauru đúng là cái tên mới nhất xuất hiện trên bản đồ. Nhưng nhìn vào lịch sử của người dân bản địa, đây lại là một trong những cái tên gọi lâu đời nhất của hòn đảo này. Vì vậy, câu chuyện có một nghịch lý thú vị. Tên mới nhất trên thế giới lại chính là tên cũ nhất của quốc gia ấy. Nauru không vừa được sinh ra, nó đã tồn tại hàng nghìn năm dưới hình dạng một hòn đảo nhỏ giữa Thái Bình Dương. Nó từng bị gọi là hòn đảo dễ chịu, từng trở thành thuộc địa của Đức, từng do Úc quản lý, từng bị Nhật chiếm đóng, từng giàu lên nhờ phốt phat, từng tiêu hết phần lớn kho báu của mình, từng đào hỏng đến khoảng 80% đất đai. Và giờ đây, nó đang tìm cách chuyển người dân lên cao để tránh nước biển dâng. Giữa tất cả những biến động ấy, người dân quyết định bắt đầu bằng một việc tưởng như rất nhỏ, lấy lại tên thật của mình. Và từ nay, khi nhìn một chấm trắng nhỏ ngay dưới đường xích đạo giữa Thái Bình Dương, chúng ta không chỉ nhìn thấy Nauru của thời kỳ thuộc địa nữa. Chúng ta nhìn thấy ở đó Cộng hòa Nauru, một trong những quốc gia nhỏ nhất thế giới, một trong những dân tộc ít người nhất thế giới. Và xét theo tên gọi chính thức, có lẽ cũng là quốc gia mới nhất trên bản đồ thế giới từ năm 2026. Cảm ơn, và nếu thấy thú vị thì hãy đăng ký kênh. Vẫn còn một câu chuyện rất hay nữa về nước này sẽ làm trong các video kế tiếp. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành.
cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.